về trên đường quê. Cô dâu đội má hồng về nhà chồng, tung bay xa pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chà, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đội má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chan chà, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Anh chị Thị Dũng và ba mẹ của
cục quan chức cũng như là cậu và các vị đại diện của bên gia đình nhà gái. Hôm nay là được sự nhất trí của hai gia đình, gia đình chúng tôi đã đón quan chức về và chính thức từ giờ phút này chúng tôi đã kính báo tổ tiên và tổ tiên chấp nhận là quan chức là dâu con trong gia đình. Thế là cả từ giờ phút này là hai con còn chính thức là có chồng như là con trong gia đình. Thế và từ giờ phút này thì cũng mong rằng tất cả các thành viên trong nhà, trong hai gia đình, bên nhà trai cũng như bên nhà gái là thương yêu hai con, thế và cùng vun đắp để xây dựng hạnh phúc cho hai con ngày càng hạnh phúc, rồi cho nó phù hợp rồi với thuần phong mỹ tục và tập quán của gia đình hai bên. Sau đấy thì lời chúc cũng như là những quà của các thành viên cho chị mời anh ai tặng con tặng cháu anh thôi tặng hai cháu trăm năm hạnh phúc. Thế được rồi, cảm ơn bác. Qua đâu qua đây ngày vui tặng hai cháu này, vui tiếng này mừng hai cháu. Đây là ngày vui của hai cháu. Cô có chút quà tặng hai cháu, chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi, cảm ơn cô. Chú Hóa ở ngoài quê không vào được thì chú tặng hai cháu trăm năm hạnh phúc cho hai cháu. Thế của em Dũng Đường ở quê không vào được gửi cô. Rồi kiếm của cháu kiếm chú rồi. Rồi chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc nha. Em dâu ở ngoài quê vào ngoài là cứ ôm ngoại cái chú rể ôm ngoại cái miếng phật cũng vẫn nhanh em mời đứng đi bác. Rồi rồi cô nhận mời cái nhẫn con thì chú có chú quà chúc mừng hạnh phúc cho cháu trong năm của cháu hạnh phúc. Hôm nay là ngày nhà của hai con cháu thì đã có quà thì hai mai thì chú cho rồi cảm ơn bác. Thế rồi đây nhỏ nhỏ này cho bác ăn mặn đúng không? Tân đáp đâu tỉnh đâu đang lên càng hạnh phúc nha. Rồi được mọi điều như ý muốn nha. Không lâu nào xuống rồi. Ông bà rồi cảm ơn ông bà. Đây là ngày hạnh phúc của hai con. Bác là một người mà anh chị chiến đấu của mình, ba con và gia đình và cũng luôn theo dõi về hạnh phúc của các con và làm ơn các con. Thì có một ngày quà nhỏ mình cho các con làm được lộ phí để mà kinh doanh. Nhờ cảm ơn hai bác. Là một người độc nhất thế gian, là bông hoa ơn trên đã ban xuống cho đời anh khiến anh ngẩn ngơ.
là người tình độc nhất của anh. Kể từ khi em bên đời anh đã cho lòng anh nỗi đau dần tàn. Có những khi em buồn em khóc một mình, anh thấy anh yêu lắm đôi dòng được mặt. Cũng có khi anh buồn em đến bên anh và em nói hãy cho em cùng sẻ chia. Độc nhất trên đời, người mà anh mãi yêu là em. Chẳng thể thay thế, cho đời anh mong được bên em. Và có những khi, vì hận ghen khiến ta hiểu nhau. Càng cần nhau hơn, chợt nhận ra em là tất cả. Độc nhất trên đời. Là một người độc nhất thế gian, là bông hoa ơn trên đã ban xuống cho đời anh khiến anh ngẩn ngơ. Em là người tình độc nhất của anh, kể từ khi em bên tới anh đã cho lòng anh nỗi đau dần tàn. Có những khi em buồn em khóc một mình, anh thấy anh yêu lắm đôi dòng được mặt. Cũng có khi anh buồn em đến bên anh và em nói hãy cho em cùng sẻ chia. Độc nhất trên đời, người mà anh mãi yêu là em. Chẳng thể thay thế, cho nên anh mong được bên em. Và có những khi vì hận ghen khiến ta hiểu nhau. Càng gần nhau hơn, chợt nhận ra em là tất cả. Độc nhất thế gian, độc nhất trên đời, người mà anh mãi yêu là em. Chẳng thể thay thế, cho nên anh mong được bên em. Và có những khi vì hận ghen khiến ta hiểu nhau. Càng gần nhau hơn, chợt nhận ra em là tất cả. Đẹp nhất thế gian, này người tình ơi, với anh em là tất cả. Đẹp nhất thế gian, với anh em là người đẹp nhất.
một mình trên phố năm xưa, lạc bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày anh bóng đi qua, sưởi ấm con tim lẻ loi. Nụ cười và ánh mắt đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn theo sóng mãi xa mù khơi. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu anh, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng sân bước bên nhau, cùng ngắm ánh trăng và ngàn sao. Nụ cười ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim em đổi thay. Niềm hạnh phúc em đang có anh khiến em ngỡ ngàng. Phố xa đêm đông người, đêm tình yêu dưới trăng, thấp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đắm say. Cánh hàm trao tay đến tay, xuân dàng nghe tim ngất ngây. Tình này cho anh về mãi không bao giờ phai. Ước chi chẳng đừng tàn xoay tình yêu chúng ta, nhưng anh sao băng qua trời xin lặng im lung linh. Thì thầm em nói với anh một lời, anh có biết đường trái tim em yêu mình tình yêu chúng ta, nhưng ánh sao băng qua trời xin lặng im lung linh. Thì thầm em nói với anh một lời, anh có biết đường trái tim em yêu mình ai? Anh có biết đường trái tim yêu mình ai? Bay muôn nơi, trôi dạt theo cơn sóng khơi, đến đây cùng nhau sánh đôi tuyệt vời. Nồng nàn bên nhau trong đêm pháo hoa, ta mê say thiết tha thế gian nhạt nhòa. Gió đưa tình yêu đi phương xa,
ta hồn nhìn những lá hoa ước mơ cùng phiêu lãng khắp gian hàng. Một đời ta vui trong trời mây, không lìa xa nhau phút giây, sống trong men đắm say. Tình yêu đến như mơ cho lòng ta biết nhung nhớ, tình yêu đến lấp kín trái tim hững hờ. Mình bên nhau như thơ ngập lòng hạnh phúc vô bờ, coi tình như áng mây lượn lờ. Dù thời gian trôi mau ta dệt mơ ước ngày sau, tình yêu thắm thiết cánh hoa thắm màu. Dù dòng tô muôn nơi mây mù giăng khắp chân trời, có tình yêu chúng ta dâng buồn ra khơi. Bay muôn nơi trôi dạt theo cơn sóng khơi, đến đây cùng nhau sánh đôi tuyệt vời. Nồng nàn bên nhau trong đêm pháo hoa, ta mê say thiết tha thế gian nhạt nhòa. Dẫu đưa tình yêu đi phương xa, ta hồn nhiên như lá hoa ước mơ cùng phiêu lãng khắp gian hà. Một đời ta vui trong trời mây, không lìa xa nhau phút giây, sống trong men đắm say. Tình yêu đến như mơ cho lòng ta biết nhung nhớ, tình yêu đến lấp kín trái tim hững hờ. Mình bên nhau như thơ ngập lòng hạnh phúc vô bờ, coi tình như áng mây lượn lờ. Dù thời gian trôi mau ta dệt mơ ước ngày sau, tình yêu thắm thiết cánh hoa thắm màu. Dòng tô muôn nơi mây mù giăng khắp chân trời, có tình yêu chúng ta dòng buồn ra khơi. Tình yêu đến như mơ cho lòng ta biết nhung nhớ, tình yêu đến lấp kín trái tim hững hờ. Mình bên nhau như thơ ngập lòng hạnh phúc vô bờ, coi tình yêu áng mây lượn lờ. Thời gian trôi mau ta dệt mơ ước ngày sau, tình yêu thắm thiết cánh hoa thắm màu. Dù dòng tô muôn nơi mây mù giăng khắp chân trời, có tình yêu chúng ta dòng buồn ra khơi. Thank you.
phúc với nhau và sẽ yêu nhau trọn đời. Bước lên thiên đường trần gian ước mơ.
chúng tôi biết ước khát khao tình thương bước lên thiên đường, bước lên thiên đường chân trắng ước mơ. Xin được trân trọng giới thiệu đến tất cả quý vị đại diện hai bên gia đình, đó là những người cha người mẹ tuyệt vời nhất mà hôm nay có thể nói niềm vui niềm hạnh phúc của họ đã được tôn vinh bởi tình yêu của Hữu Thuận và Xuân Trúc. Vâng, về phía họ nhà trai xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Hữu Hòa cùng bà Thịnh Thị Sáu là bà xuất thân của chú đệ. Về phía họ nhà gái chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Dũng cùng bà Phạm Thị Liêu là bà xuất thân của cô dâu. Đại diện hội nhà gái cùng tiến lên để đạt phúc. Xin tất cả quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật náo nhiệt để chào đón đại diện hai ông của chúng tôi. Xin chân thành bây giờ đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi xin phép được cúi chào và các toàn thể quý quan khách. Kính thưa quý vị, xin được trân trọng giới thiệu thưa quý vị, đó là thân phụ của chú rể ông Nguyễn Hữu Hòa sẽ có đôi lời muốn thương cùng tất cả quý vị khách quý. Xin kính mời. Kính thưa các ông các bà, cô dì chú bác và anh chị em cũng như là bạn bè của hai gia đình và hai cháu,
hôm nay gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho con chúng tôi là Hữu Thuận và Xuân Trúc. Sự hiện diện của công các bà, cô dì, chú bác, anh chị em và bạn bè hoang gia đình và hai cháu là niềm vinh hạnh cho gia đình chúng tôi. Tôi xin thay mặt hai gia đình xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới công các bà, cô dì, chú bác, anh chị em cũng như bạn bè của hai gia đình cũng như là hai cháu. Và nhân dịp đầu năm mới, năm Đinh Dậu, tôi xin kính chúc tất cả công các bà, cô dì, chú bác, anh chị em cùng gia đình luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin cảm ơn. Cha là đuổi, mẹ là xong. Chúc con hiếu thảo, nhớ con xin thầy. Cô dâu và chú rể có được hạnh phúc thật to lớn như ngày hôm nay, đó là nhờ công lao dưỡng dục của các bậc sinh thành. Và bây giờ xin mời quý vị hãy dành cho cô dâu và chú rể của chúng tôi những giây phút thật thiêng liêng và trân trọng có phần dâng đường cho cha mẹ đôi bên để tỏ lòng tôn kính và hiếu thảo. Tiếp theo xin mời cô dâu chú rể hãy dâng đường cho đại diện hoàng nhà gái, đó là sân thân của cô dâu. Trong ngày vui trọng đại ngày hôm nay, cho các chúng con được cầu chúc cho cha mẹ thật nhiều sức khỏe và luôn luôn được bình an. Và giờ đây xin mời hai bên gia đình chúng ta hãy mời được tất cả quý con khách. Bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay thật thông nhiên để chúc mừng cho đêm hạnh phúc của hai bên gia đình. Vâng, xin được kính chúc cho hai bên gia đình ngày nay sẽ chính thức có được giao huyền và rể quý. Xin mời cô dâu chú rể cùng đi đến hát đi để cùng khơi nguồn cho dòng hát yêu thương này. Xin mời. Kính thưa tất cả quý quan khách, cô dâu và chú rể đang tay trong tay, rất là nhiều đẹp đường thực hạnh phúc. Xin tất cả quý vị chúng ta hãy chúc mừng cho màn hát tình yêu thật tuyệt vời của Hữu Thuận và Xuân Trúc đã được hoàn thành xong, thưa quý vị. Và tiếp theo xin mời quý vị hãy dành cho cô dâu và chú rể của chúng tôi những giây phút đặc biệt mà quý vị đã đặt giữa ban trên những người nhân dân để chúng ta thêm quý vị vào trong ngày tới. Xin quý vị hãy chúc mừng cho cô dâu và chú rể có được một ban hạnh phúc cho đến cho cô đây đây. Xin mời quý vị. Và tiếp theo quý vị, giờ đây cô dâu và chú rể của chúng tôi sẽ cùng tràn tay nhau uống cả ly rượu nha bơi. Để chúc mừng hạnh phúc của chú rể Hữu Thuận cũng như cô dâu Xuân Trúc, xin chúc mừng cho cô dâu và chú rể mới được trăm năm hạnh phúc. Nào xin kính mời quý vị. 1, 2, 3. Xin chúc mừng. Vâng, kính thưa quý vị, đến đây thì rất là đáng đồng hôn Hữu Thuận và Xuân Trúc tạm kết lại. Xin thay lời ban tổ chức gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến hai họ, đặc biệt là cô dâu chú rể đã tín nhiệm chọn cho bên của chúng tôi làm nơi những bữa tiệc trang trọng này. Và ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng đến với những món ăn ngon cho chúng ta nguyện được gửi cho bên của chúng tôi thực hiện. Vâng, xin mời quý vị chúng ta hãy bước ngay những món ăn ngon đầu tiên. Xin kính chúc cho quý vị những bữa tiệc thật là ngon miệng và vui.
Vâng, kính thưa các vị khách quý, các nền anh nền chị chúng em khi khách đến chơi nhà thì pha trà mời người xơi nước. Và trong những bữa tiệc như thế này thì người quan họ chúng em lại có câu hát rằng: tay tiên chúc chén diều đào, sánh ra thời tiếc uống vào thời say, tay nâng đĩa muối đĩa gừng, gừng cay muối mặn xin đừng quên nhau. Xin mời toàn thể các vị tân quý khách hãy dừng đũa nâng cốc để cùng với các nền anh nền chị chúng em có câu hát chúc diều. Chuyển lời cảm ơn của gia đình tới toàn thể các vị tân quý khách. Xin chân thành cảm ơn các vị quý khách đã bớt chút thời gian vàng ngọc của mình hôm nay để về đây chung vui cùng với gia đình và mừng hạnh phúc trăm năm cho đôi bạn trẻ. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn quý vị. We'll be right back.
trời. Người yêu hỡi từ khi có anh, đời vui mãi đời quá em đêm. Jump.